The pink one. Okay, thank you. Ayaan mo, pwede pa yun. Tayo. Aakit na lang tayo. Okay na yun. Okay na yun sa likod. Dito, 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 dito. Pununahan ka natin yan. Ano yung picture? Bạch đằng qua cầu Thủ Thiêm, cầu Ba Sao, qua con đường nhà thờ Đức Bà và cuối cùng qua lại đây ạ. Tổng lộ trình sẽ là bé nhỏ mình vui lòng ôm bé và giữ bé cẩn thận phía thêm ạ. Từ dưới xe thì sẽ có thùng rác, nếu mình có mang đồ ăn hay thức uống hoặc là có rác còn bỏ thì có thể để tại tầng dưới ạ. Cuối cùng cảm ơn quý khách đã chọn công ty ngắm cảnh Việt Nam ạ. Và chúc quý khách có một chuyến đi vui vẻ và thuận lợi ạ. Dạ em cảm ơn ạ. Hello, good evening everyone. So, Ay pa! Yay! Ang laking concert siguro nang gagawin dito. Ay, Philippines. Flag ng Philippines. Alam mo? Ay, ito. Flag natin. Ayun, ayun. Galing. Bibigyan lang tayo.